Thôi lại nhá. Con này này. Con này nó hơi chỉ một tí thôi. Đây, lại. Mở ra này. Bắt lấy cái stem nó ra. Stem nó này. Lau hết mỡ đi, lau hết mỡ cũ. Lúc với em đơn giản lắm. Không phải bỏ máy clean đâu. Máy được thì tốt, còn không thì lau đi. Bóng hết. Bóng nhảy luôn. Con so này. Con so thì ok hết rồi. Lau luôn phần slide đi. Lau luôn slide đi. Ok. Bây giờ nhá. Ở trên này nó có mỡ này. Đấy, mấy cục. Đấy, cục đây này. Đó là mỡ đấy. Em lú bằng 205 nhá, không mix. Bác lấy một ít thôi. Hoặc là trên này lấy một ít ra cái góc này đi. Đây. Xong bác miết cái đầu này xuống cho nó bè ra. Đấy, thấy không? Bè như này này. Cho nó bám hết mỡ đều vào trong cái cọ này. Dày đi. Đấy, bắt đầu thấy cái cọ nó bóng một chút là được. Bóng. Túm cái bót lên. Quét cho nó 2 đường vào cái slide. Chỗ này nó có hơi nhiều mỡ này. Đấy, tán ra thôi. Đây. Làm cho 2 đường vào 2 slide này. Mỗi bên vuốt độ 2 cái là được. Thôi. Con stem đâu nhỉ? Đây, stem này. Đây, stem thì quét khi mà lau xong ấy thì nó bắt đầu nó bóng lên nhựa ấy. Mình ở dưới ánh đèn này lúc cho nó hết cái chỗ bóng thì được, nó nhám lại kiểu nhựa nhám ấy. Nhẹ thôi. Đây, cực kỳ mỏng. Này 5g chắc phải lúc được 2.000 con switch. Ok. Xong rồi. Cái tốp này thường thì nó có dính dầu ở hai cái lỗ này này. Hai cái lỗ này thì clean đi để cho nó có tiếng tổ ao. Chấm hết dầu đi là được. Khả năng con này vẫn chỉ thôi. Lắp vào nó hơi khít. Đây. Không, mượt rồi. Không mượt như các loại khác nhưng mà nó không rít nữa. Nó không còn khấc nữa. Ok.